Quốc gia ta đang sống là một bản đồ trong hệ thống công lược tình cảm, nếu công lược thất bại, sẽ bị hệ thống xóa sổ. Những kẻ công lược thông minh bắt đầu lười biếng, cố tình kéo dài nhiệm vụ, hệ thống sốt ruột rồi. Nó để ta làm giám sát, đốc thúc những kẻ công lược nhanh chóng hoàn thành nhiệm vụ. Nhưng ta là người bản địa, phải giúp nó đối phó với những kẻ ngoại lai đó sao? Quốc gia của ta tên là Tử Vũ Quốc, bởi vì nơi đây nổi tiếng với một loại quả ngọt màu tím tên là tử vũ. Mùa hè, hoa tử vũ nở rộ khắp đất nước, từ núi rừng hoang dã đến thành quách, phố phường, nhuộm lên một màu tím biếc, như một cơn mưa hoa tím nở rộ giữa mùa hè, hương hoa nồng nàn, có thể khiến người ta say sưa. Tử Vũ Quốc rất nhỏ, trước đây là một nước chư hầu của một quốc gia lớn, có nhiệm vụ cung cấp quả tử vũ và thuốc nhuộm màu tím. Sau khi quốc gia lớn đó trải qua vài lần thay đổi triều đại, không còn để ý đến nước chư hầu nhỏ bé này nữa, Tử Vũ Quốc nhân cơ hội đó tuyên bố độc lập. Nhưng dù sao cũng quá nhỏ, hoàng tộc Tử Vũ Quốc cũng không mấy hưng thịnh. Đến triều đại hiện tại, chỉ có một thái hậu, một hoàng đế, một hoàng hậu, một hoàng phi, ba hoàng tử, một công chúa và một vương gia. Hiện tại, các hoàng tử, công chúa còn khá trẻ, con cháu ít ỏi, không có sức cạnh tranh. Đại thần cũng chỉ có vài người, quan hệ giữa thừa tướng và đại tướng quân đương triều khá tốt, hai vị hầu tước cũng chỉ an phận thủ thường ở đất phong của mình. Chỉ vậy thôi, mà lại trở thành nơi tụ tập của những kẻ công lược. Thật là quá kỳ lạ. Chuyện Tử Vũ Quốc có kẻ công lược đã không còn là bí mật. Dù sao thì cách hành xử của những kẻ đó quá phô trương, thủ đoạn ngày càng mới lạ, cứ cách một thời gian lại bày ra trò mới. Không biết từ khi nào, các thành viên hoàng tộc yêu chuộng hòa bình, lười biếng, nhàn nhã và các vị thừa tướng quân bỗng nhiên bắt đầu gây sóng gió trên triều đình, hậu cung cũng đấu đá khốc liệt, một quốc gia nhỏ bé lại trở thành nơi thu thập tư liệu cho những tác giả viết tiểu thuyết cung đấu, trạch đấu. Chồng ta, tên phế vật tiểu hầu gia Sở Tùy An, rất thích đọc những cuốn tiểu thuyết đó. Những câu chuyện phiếm trên triều đình gần như luôn được đổi tên và xuất hiện trong tiểu thuyết ngay lập tức, sau đó được người dân đọc say sưa. Chiêu chiêu à, tiểu thiếp mà tam hoàng tử mới nạp thật là cao tay, đã xúi giục hắn ta đi tranh giành ngôi vị thái tử rồi. Ta nhìn tên chồng đang trong thời gian chịu tang, tay cầm một cuốn tiểu thuyết, nhàn nhã nói chuyện với ta, tam hoàng tử từ nhỏ mất mẹ, bị ghẻ lạnh, giờ đây quyết tâm báo thù, dũng cảm giành lấy ngôi vị, chật chật, thật là một câu chuyện truyền cảm hứng. Ta cầm quạt phang vào đầu hắn, tổ tông đã định, lập trưởng lập đích, thái tử danh chính ngôn thuận, lại yêu thương dân chúng như con, hắn ta dựa vào đâu mà tranh giành. Sở Tùy An đau đến mức kêu lên một tiếng, tiểu thiếp của hắn ta nói với hắn ta rằng quyền thừa kế là bình đẳng mà. Ta đau đầu nhắm mắt lại, toàn là thứ vớ vẩn, tam hoàng tử từ nhỏ đã không được học đạo trị quốc, lại không có mẹ ruột hay bà ngoại quyền lực để dựa dẫm, chỉ có thể chiêu mộ những quan lại bất mãn, nghe bọn họ tâng bốc, cho dù có lên ngôi hoàng đế cũng chỉ là một hôn quân. Những kẻ công lực này đang làm loạn cái gì vậy, chỉ vì muốn hoàn thành nhiệm vụ của mình, mà không quan tâm đến tính mạng của bách tính Tử Vũ Quốc sao? Thấy ta tức giận, Sở Tùy An mới chịu bỏ cuốn tiểu thuyết xuống, dè dặt tiến lại gần. Xoa bóp vai cho ta, phu nhân đừng giận, thái tử phi cũng là kẻ công lực đấy, nàng ấy có thể để tam hoàng tử cướp ngôi vị hoàng đế của chồng mình sao? Cứ để bọn họ đấu đá đi, dù sao cũng không liên quan đến chúng ta. Nhắc đến chuyện này, ta càng thêm tức giận. Thái tử phi chính là em gái của Sở Tùy An, Sở Toàn Ninh, năm đó Bình Ninh hầu còn sống. Đưa con gái vào cung làm thái tử phi, chính là muốn tìm một chỗ dựa vững chắc cho đứa con trai bất tài này. Sau này con gái làm hoàng hậu, Sở Tùy An sẽ là cậu ruột của hoàng đế, cả đời an nhàn sung sướng không thành vấn đề. Tháng trước, cha chồng ta, người mắc bệnh nan y, qua đời, mẹ chồng đau buồn quá độ, chưa đầy nửa tháng cũng qua đời theo. Sở Tùy An, tiểu hầu gia, lẽ ra phải kế thừa tước vị, trở thành Bình Ninh hầu mới. Nhưng triều đình hiện tại đang rối ren, thánh chỉ vẫn chưa được ban xuống, chúng ta chỉ có thể chờ đợi. Sở Toàn Ninh cũng chỉ xuất hiện vài ngày trong tang lễ, sau khi cha mẹ chồng được an táng, nàng ta liền quay về tiếp tục chơi trò cung đấu. Nghe nói nhiệm vụ công lực của nàng ta là giành lại trái tim của thái tử từ người trong mộng của chàng. Thật là rảnh rỗi sinh nông nổi, vì tình yêu hư vô mờ mịt của đàn ông mà phải dùng mọi thủ đoạn. Lẽ ra, bọn họ đấu đá trong cung, đấu đá trong phủ, không liên quan gì đến Bình Ninh hầu phủ chúng ta, nhưng ai bảo ta là cháu gái của lão tướng quân, từ nhỏ đã lo lắng cho đất nước chứ. Năm đó, khi ông nội từ quan, đã dạy dỗ chúng ta, con cháu nhà họ Ninh không được ham muốn an nhàn, nếu đất nước gặp nguy nan, nhất định phải dốc lòng vì xã tắc. Giờ đây, Tử Vũ Quốc bị những kẻ công lực ngoại lai này quấy phá đến mức gà chó không yên, nhồi nhét đủ loại tư tưởng hỗn tạp vào đầu óc những người nắm quyền, cứ tiếp tục như vậy, quốc gia sẽ không còn là quốc gia nữa. Ta lo lắng không thôi, bỗng nhiên nắm lấy tay Sở Tùy An, nghiêm túc nói, hầu gia, hay là chúng ta tạo phản đi. Lúc này là giờ tuất, trong phòng ngủ, ánh nến lung linh, trên bàn bày đầy trái cây, bánh ngọt, trà vẫn còn ấm, tiểu thuyết chất thành đống, một khung cảnh gia đình ấm cúng. Nghe ta nói vậy,
Sở Tùy An vội vàng rút tay ra, nhảy dựng lên, mặt mày kinh hãi nhìn ta, phu nhân, nàng hận ta đến vậy sao, muốn ta chết sớm vậy, ta biết ngay là không thể trông cậy vào hắn. Chuyện tạo phản, dù là ở quốc gia nào, triều đại nào, cũng đều là tội chết. Sở Tùy An kiên quyết từ chối cũng là điều dễ hiểu. Huống chi hoàng đế còn sống, thái tử vẫn còn, các hoàng tử, công chúa cũng đều ẩn giấu thực lực. Ngay cả ăn tiệc chúng ta cũng không được ngồi cùng bàn với bọn họ. Ta buồn bực không biết trút giận vào đâu, bèn ở trong phủ luyện võ điên cuồng suốt 7 ngày liền. Những thị vệ luyện võ cùng ta đều nằm lăn ra đất đầu hàng, nói rằng đánh không lại, thật sự đánh không lại. Phu nhân, xin người hãy tha cho chúng tôi, luyện võ với người còn mệt hơn cả làm việc liên tục 3 ngày. Ta trừng mắt nhìn bọn họ, dậy mau, đàn ông con trai mà chỉ có chút sức lực này, còn ra thể thống gì nữa. Thị vệ tổng quản Khương Húc nháy mắt ra hiệu cho thuộc hạ, lập tức có người chạy đi tìm Sở Tùy An cầu cứu. Hầu ra, mau đến quản phu nhân nhà ngài đi, cứ tiếp tục như vậy, chúng tôi sẽ đồng loạt xin từ chức. Sở Tùy An ôm chặt lấy cột nhà không chịu buông, ta không đi, đi rồi sẽ bị ép làm bao cát, ta tay trói gà không chặt, một đấm là gục, kiên quyết không đi. Đúng lúc hầu phủ đang ồn ào náo nhiệt, một tiếng hô lanh lảnh vang lên từ bên ngoài, thánh chỉ đến. Hoàng thượng cuối cùng cũng nhớ đến Sở Tùy An, triệu chúng ta lập tức vào kinh. Kế thừa tước vị không nhất thiết phải vào kinh, đôi khi chỉ cần thánh chỉ ban xuống, chúng ta làm lễ theo đúng nghi thức là có thể thay đổi thân phận. Nhưng lần này hoàng thượng lại muốn chúng ta vào kinh. Ta nhíu mày, e rằng là muốn lợi dụng chúng ta, giúp đỡ thái tử. Dù sao thì Bình Ninh hầu phủ cũng là nhà mẹ đẻ của thái tử phi, lão hầu gia từng giúp đỡ hoàng thượng đăng cơ thuận lợi, cưới biểu muội của hoàng thượng, được phong tước hầu. Còn ta, tiểu hầu gia phu nhân, lại là cháu gái của lão tướng quân Ninh, có nhà họ Ninh chống lưng. Thái tử có hậu thuẫn vững chắc như vậy, tự nhiên không thể để tam hoàng tử lấn át. Sở Tùy An lo lắng đi đi lại, chiêu chiêu, ta có thể giả bệnh không đi được không? Muội muội ta tâm cơ thâm sâu, ta không đối phó được nàng ấy. Ta lại thở dài, tạo phản là tội chết, kháng chỉ bất tuân chẳng phải cũng là tội chết sao? Dù sao cũng phải chết, chàng chọn một đi. Sở Tùy An lập tức thay đổi sắc mặt, vậy ta vẫn nên đi, ta sợ chết, nhưng ta cảm thấy phong thủy ở kinh thành không tốt, nàng xem những kẻ công lực đều tụ tập ở đó, nhỡ đâu chúng ta đến kinh thành cũng bị một kẻ công lực nhập vào thì sao? Ta cảm thấy, tiểu hầu gia nói có lý. Ngày đầu tiên đến kinh thành, chúng ta nghỉ ngơi ở quán trọ, nghe thấy có người lớn tiếng bàn bạc kế hoạch bí mật trong phòng bên cạnh. Đáng lẽ phải ép phụ hoàng ban hành luật pháp để hạn chế những kẻ công lực không biết từ đâu đến kia từ lâu rồi. Rõ ràng bọn họ đều là chim cu chiếm tổ chim khách, đặt những chủ nhân ban đầu của cơ thể đó vào đâu. Công chúa nói đúng, nhưng chúng ta làm sao phân biệt được ai là chủ nhân ban đầu, ai là kẻ công lực đây? Công chúa Gia Nguyệt, ta không nhịn được đỡ chán, bàn bạc kế hoạch bí mật mà sao không tìm một nơi kín đáo hơn, giọng nói còn lớn như vậy. Sở Tùy An bịt tai lại, tỏ vẻ mình không quen biết cô em họ ngốc nghếch này. Khương Húc nhìn ta, phu nhân, chuyện này có nên đổi chỗ khác, tránh thị phi không? Ta trầm ngâm một lúc, nhìn tiểu hầu gia đang cặm cụi gặm đùi gà, bỗng nhiên cầm chén trà ném xuống đất, quát lớn, đã nói bao nhiêu lần rồi, tiểu hầu gia không được ăn đồ nhiều dầu mỡ, ngươi gọi món kiểu gì vậy? Mọi người đều bị ta dọa sợ, đùi gà trên tay tiểu hầu gia rơi xuống, môi hắn bóng nhẫy, ngơ ngác nhìn ta, hả, ta lúc nào? Nhưng chỉ trong nháy mắt, cửa phòng đã bị đập ầm ầm, biểu ca, biểu tẩu, hai người đến kinh thành rồi sao? Ta ra hiệu cho Khương Húc mở cửa, công chúa Gia Nguyệt lập tức cười tươi rói, xách váy bước vào, thật sự là hai người. Ta giả vờ ngạc nhiên, công chúa, sao người lại ở đây? Công chúa Gia Nguyệt ngồi xuống, vẻ mặt vô tội, ta ra ngoài chơi mà, ôi, biểu tẩu sao càng ngày càng xinh đẹp vậy, biểu ca huynh ăn ít thôi, mặt tròn xoe rồi kìa. Tiểu hầu ra lau miệng, vẻ mặt uất ức, 5 năm không gặp, muội liền chê bai ca ca như vậy sao? Công chúa Gia Nguyệt cười hì hì, lè lưỡi, sau đó phẩy tay ra hiệu cho đám người hầu đang hành lễ đứng dậy, thôi, các ngươi lui ra hết đi. Đợi mọi người ra ngoài, nàng ta nghiêm mặt nói, biểu ca, nghe nói phụ hoàng triệu hai người vào kinh là vì chuyện kế thừa tước vị. Tiểu hầu ra gật đầu. Ta bắt đầu diễn kịch, giả vờ như chưa từng trải sự đời, trên đường vào kinh, nghe người ta bàn tán, nói gì mà kẻ công lực làm loạn. Hai, chúng ta quanh năm ở đất phong, lần đầu tiên nghe nói đến chuyện này. Quả nhiên, vừa nghe thấy vậy, công chúa Gia Nguyệt liền nhíu mày, tức giận nói, biểu tẩu, chuyện này đã không còn mới mẻ nữa rồi. Cũng thật là kỳ lạ, mục tiêu của những kẻ công lực đó đều là vương công quý tộc, đại thân nắm giữ quyền lực, bây giờ cả thiên hạ đều đang xem trò cười của triều đình Tử Vũ quốc chúng ta. Ta đúng lúc lên tiếng hỏi, ồ. Công chúa Gia Nguyệt đuổi người hầu ra ngoài, kéo một chiếc ghế chen vào giữa ta và tiểu hầu ra, nhỏ giọng nói, ta đã liên lạc với quốc sư đại nhân, ông ấy có thể phát hiện ra những kẻ công lực tiềm ẩn. Hiện tại ông ấy đang nghiên cứu phương pháp khống chế bọn họ, chỉ là hiện tại có rất nhiều thủ đoạn không thể sử dụng,
vẫn còn thiếu người, biểu ca, biểu tẩu, hai người. Tiểu hầu gia lập tức bịt miệng công chúa Giang Nguyệt, từ chối, biểu tẩu ngươi cuối năm nay sắp sinh con rồi, không tham gia cung đấu đâu nha ngã, ta, cuối năm nay sinh con, ai, à. Tiểu hầu gia, chàng nhìn cái bụng phẳng lì của ta mà nói lại lần nữa xem. Trên đường vào cung yết kiến, công chúa Giang Nguyệt ngồi chung xe ngựa với chúng ta, tiện thể kể cho chúng ta nghe về những màn đấu trí đấu dũng giữa các thành viên hoàng tộc và những kẻ công lực trong những năm qua. Nghe nói người đầu tiên dính chưởng là Thái hậu. Bà ấy và tiên đế là Thanh Mai Trúc Mã, 16 tuổi đã thành hôn, vợ chồng ân ái, thuận buồm xuôi gió làm thái tử phi, hoàng hậu, được sủng ái nhất hậu cung. Sau đó, bà ấy phụ tá tiên đế xử lý chính sự, là một vị hiền hậu được cả nước ca ngợi. Trước khi lâm chung, tiên đế hỏi bà ấy, cô bé ngốc nghếch của ta đâu rồi? Cuối cùng bà ấy cũng gục ngã khóc lớn, nói ra sự thật. Thì ra hoàng hậu thật sự đã qua đời sau khi sinh đứa con đầu lòng. Bà ấy đến đây, thay thế thân phận của hoàng hậu, nhiệm vụ công lực là chiếm được trái tim của tiên đế. Thế nhưng, bà ấy đã hy sinh tất cả, vì tiên đế mà bày mưu tính kế, củng cố Giang Sơn, chiêu mộ phi tần, sinh con đẻ cái cho hoàng tộc, nhưng vẫn không thể có được trái tim của tiên đế. Bà ấy không biết tiên đế đã nhận ra bà ấy không phải là hoàng hậu thật sự từ lúc nào. Với tư cách là người công lực thất bại, bà ấy mãi mãi ở lại thế giới này, trở thành người phụ nữ cô độc đứng trên đỉnh cao quyền lực. Người thứ hai dính chưởng là hoàng đế. Từ khi sinh ra, người đã là một kẻ công lược. Ngôi vị hoàng đế vốn dĩ không thuộc về người, nhiệm vụ rất đơn giản, giúp đỡ hoàng huynh đăng cơ thuận lợi. Người một lòng một dạ phò tá hoàng huynh, văn võ song toàn, tận tâm tận lực. Kết quả vì quá tận tâm, hoàng huynh của người cảm thấy Giang Sơn này thích hợp để người cai trị hơn. Hơn nữa Thái hậu, mẹ ruột của người, lại không phải là mẹ ruột thật sự, ở trong hoàng cung cũng chẳng còn gì thú vị, bèn nhường ngôi vị hoàng đế cho người. Công lực thất bại, người trở thành hoàng đế ngày ngày phải lên triều, đúng là làm ơn mắc oán. Hoàng hậu hiện tại là kẻ công lực xuất hiện muộn hơn vài năm, cũng là người được cả nước biết đến. Nhiệm vụ của nàng ta khá khó, rớt chớt hoàng đế, tự mình lên ngôi. Để đạt được mục tiêu, nàng ta đối đầu với hoàng đế, đấu đá ngầm không ngừng nghỉ, cũng chẳng quan tâm đến chuyện hậu cung không được can thiệp chính sự, không hề che giấu thân phận của mình, câu kết với các đại thần, gây ra tranh đấu trên triều đình, còn nói hoàng đế chẳng phải cũng là đồng loại sao? Dù sao cũng không muốn ngày ngày lên triều, chi bằng thoái vị nhường hiền, để nàng ta hoàn thành nhiệm vụ. Hoàng đế đồng ý mới là lạ, sau khi nếm trải mùi vị quyền lực, người tuyệt đối không cho phép người phụ nữ ngạo mạn này đạp đổ mình. Hiện tại, hai vợ chồng này vẫn đang đối đầu, nhiệm vụ của hoàng hậu vẫn chưa hoàn thành, nàng ta đã phát điên đến mức muốn xúi giục mấy vị hoàng tử, để bọn họ sớm thí cha đoạt vị. Ta và tiểu hầu gia nghe đến mức đầu óc choáng váng, đau khổ day day thái dương. Tiểu hầu gia không hiểu, tại sao bọn họ lại trắng trợn như vậy, những kẻ công lực bình thường chẳng phải nên che giấu thân phận, âm thầm hành động sao? Công chúa Giang Nguyệt nhún vai, Thái hậu đã che giấu, kết quả thất bại rồi đấy thôi, phụ hoàng ban đầu cũng che giấu, bây giờ là hoàng đế của Tử Vũ quốc, ngày ngày vất vả, còn phải tăng ca bất thường, có lẽ hoàng hậu chính vì vậy mới quyết định công khai thân phận. Hoàng hậu cố tình để cả thiên hạ biết nàng ta là kẻ công lược, trong mắt nàng ta, hoàng tộc chẳng qua chỉ là một thân phận, cũng là con người, cũng có điểm yếu. Bách tính Tử Vũ quốc như được mở mang tầm mắt. Thì ra vương công quý tộc cũng có thể bị nhắm đến, bị coi là trò đùa, còn bách tính vô tội không cần phải bị coi là con khỉ để trêu chọc. Ngược lại có thể xem những trò hề này như trò cười, miễn là bọn họ không làm gì tổn hại đến lợi ích của dân chúng, không áp bức bách hại bách tính. Ta hỏi, vậy còn các hoàng huynh của muội, còn tướng quân, thừa tướng thì sao? Những kẻ công lực sau này đều không chủ động công khai thân phận, nhưng hoàng đế đã tìm đến một vị quốc sư, có thể đoán ra ai là kẻ công lược, những người bị vạch trần thân phận đều bị giam giữ thẩm vấn. Hiện tại, vì nhiệm vụ của những kẻ công lực đều chỉ giới hạn trong chuyện tình cảm yêu đương và tranh giành quyền lực trong phạm vi nhỏ, chưa gây ra tổn thất nghiêm trọng, nên hoàng đế không ra tay trừng trị nghiêm khắc. Ta tấm tắc khen ngợi, quả nhiên người trong nhà mới hiểu rõ người trong nhà nhất. Hoàng đế, kẻ công lược, hiểu rõ những kẻ công lược khác nhất. Người đâu phải tìm đến một vị quốc sư, mà là tìm đến một con chó biết xem bói. Rất nhanh, ta đã không còn cười nổi nữa, bởi vì, trước cổng hoàng cung, vị quốc sư đại nhân mặc áo gấm tinh vân, tuấn tú thoát tục đang đợi chúng ta. Hầu gia, phu nhân, tại hạ là Tú Nguyệt, giữ chức quốc sư, phụng mệnh thánh thượng, đến để kiểm tra định kỳ cho hai vị. Ta và tiểu hầu gia nhìn nhau, kiểm tra gì? Quốc sư Tú Nguyệt mỉm cười, tự nhiên là kiểm tra lai lịch của hai vị, ví dụ như, có phải là kẻ công lực hay không. Ông ta lấy ra một chiếc la bàn sao bằng hai bàn tay, giơ lên trước mặt chúng ta, không nói gì, chỉ xoay viên ngọc tròn lấp lánh ở giữa la bàn sao, để nó trượt trên quỹ đạo. Chiếc la bàn sao như sống dậy, xoay tròn liên tục, khiến chúng ta hoa cả mắt. Một lúc sau, la bàn sao từ từ dừng lại. Quốc sư Tú Nguyệt nhìn chằm chằm vào la bàn sao một lúc lâu, nhướng mày,
nói với vẻ thích thú, song sát, thú vị đấy. Thú vị là ý gì? Nhưng Tú Nguyệt lại không nói rõ, nhường đường cho chúng ta, hai vị hãy vào cung đi, bệ hạ đang đợi. Đây là lần đầu tiên ta gặp hoàng đế, người đã gần 50 tuổi, có lẽ vì ngày đêm vất vả, lại bất hòa với hoàng hậu, nên hai bên thái dương đã điểm bạc, thấy chúng ta hành lễ, người chỉ nhẹ nhàng giơ tay lên. Tùy An, lần trước gặp con là 5 năm trước, khi con theo cha mẹ vào kinh chúc thọ thái hậu, giờ đây, người bên cạnh con chỉ còn lại vị phu nhân mới cưới 3 năm trước. Sở Tùy An và ta cùng cúi người, tạ ơn bệ hạ quan tâm, nhờ bệ hạ yêu thương, Bình Ninh hầu phủ luôn được ân sủng, thần vô cùng cảm kích, vị này là. Hoàng đế cắt ngang lời hắn, nhìn ta với ánh mắt hiền từ, là tiểu nha đầu nhà họ Ninh phải không, tên là Ninh Chiêu. Ông nội con trước đây thường nhắc đến con, nói con từ nhỏ đã không thích trang điểm, chỉ thích luyện võ, không biết sau khi lấy chồng sẽ như thế nào, giờ nhìn con, cũng là một chủ mẫu đoan trang, hiền thục rồi. Ta hơi đỏ mặt, đoan trang, hiền thục tự nhiên là giả vờ, mẹ chồng ta trước khi qua đời đã nói, vào cung phải giả vờ một chút, nếu không dễ bị người ta bắt bẻ, nhưng được bệ hạ khen ngợi, ta vẫn có chút vui mừng. Tạ ơn bệ hạ khen ngợi. Hoàng đế muốn bàn bạc chính sự với Sở Tùy An, bèn bảo ta đi tìm em chồng Sở Toàn Ninh. Sở Toàn Ninh hiện tại là thái tử phi, thường trú ở Đông cung, hôm nay vừa vặn vào cung thỉnh an thái hậu. Ta đi đến chỗ thái hậu, mới phát hiện bên trong rất náo nhiệt, thái hậu, hoàng hậu, quý phi, thái tử phi, công chúa, mấy vị phi tần đều có mặt, phụ nữ họp mặt, díu dít nói chuyện, khiến ta không dám bước vào. Công chúa Giang Nguyệt tinh mắt, liếc thấy bóng dáng ta, lập tức đứng dậy vẫy tay, biểu tẩu, mau vào đây. Ta, chẳng lẽ là cố ý đợi ta sao? Thôi được rồi, dù sao cũng phải đối mặt với bọn họ, ta đành phải cắn răng bước vào, hành lễ với từng người một. Vị thái hậu đầu tiên công lực thất bại, ở lại Tử Vũ quốc trong truyền thuyết đã tóc bạc trắng, nhưng nghe nói bà ấy không thích ăn chay niệm Phật, mỗi ngày đều dậy sớm dắt chim đi dạo. Tập thái cực quyền, cuộc sống rất lành mạnh, hiện tại sức khỏe rất tốt, không hề có vẻ u ám, ảm đạm của một người phụ nữ cô độc đứng trên đỉnh cao quyền lực. Bà ấy chỉ khách sáo với ta vài câu rồi bảo ta ngồi xuống, tiếp tục trò chuyện với mọi người. Nghe một lúc lâu, ta mới hiểu ra, thì ra bọn họ đang chia sẻ kinh nghiệm công lược. Ta giật giật khóe miệng, hóa ra dù là phụ nữ có phải là kẻ công lược hay không, khi nói xấu đàn ông đều giống nhau, muốn chân tình cũng được, muốn quyền lực cũng được, muốn báo thù cũng được, không quan trọng là phương pháp, chiến lược. Quả nhiên, những kẻ công lược ở Tử Vũ quốc không hề che giấu gì cả. À đúng rồi, Nguyệt Nhi, nghe nói quốc sư đại nhân gần đây lại sáng chế ra một món đồ mới, hình như là do con nghĩ ra, có thể dùng để thăm dò thân phận, lai lịch của người khác, gọi là gì nhỉ? Thái hậu đột nhiên hỏi công chúa Giang Nguyệt, trên khuôn mặt tươi cười ẩn chứa sự bất mãn với việc nàng ta và quốc sư âm thầm cấu kết. Công chúa Giang Nguyệt mặt không đổi sắc, giả vờ vô tội, món đồ mới, à, ý người là kinh vĩ tinh bản sao? Lai lịch thì đương nhiên là không thể đoán ra được, chỉ là cải tiến một chút so với chiếc la bàn sao thăm dò trước đây, có thể đo được những cơ thể tiềm ẩn có khả năng bị kẻ công lược nhập vào, làm ra để chơi thôi. Ta ngẩng đầu lên, chẳng lẽ là... Quả nhiên, công chúa Giang Nguyệt chỉ vào ta, hôm nay lúc biểu ca, biểu tẩu đến, quốc sư Tú Nguyệt đã kiểm tra rồi, biểu ca, biểu tẩu có nghi ngờ rất lớn, không biết ngày nào đó sẽ bị kẻ công lược nhập vào, hôm nay mọi người đều có mặt, mau giúp biểu tẩu nghĩ cách đi. Tất cả mọi người đều nhìn ta, vẻ mặt nghi ngờ, bất an, không biết phải làm sao. Sở phu nhân ở xa tận đất phong, vốn dĩ vẫn ổn, sao đến kinh thành lại, em chồng ta, Sở Toàn Ninh, nhíu mày, mắng một câu, quả nhiên phong thủy ở đây không tốt. Ta, muội cũng mê tín vậy sao? Vậy nên Sở Toàn Ninh, ngươi đã trở thành thái tử phi, cũng suốt ngày lo lắng vì không thể công lược được thái tử sao? Tam hoàng phi đột nhiên lên tiếng, vậy nếu ta đuổi con hồ ly tinh đó ra khỏi kinh thành, Tam hoàng tử có phải sẽ không bị ả ta mê hoặc nữa không? À đúng rồi, tiểu thiếp của Tam hoàng tử mới là kẻ công lược, Tam hoàng phi chắc chắn đã chịu đựng đủ rồi. Mọi người lập tức quên mất ta, bắt đầu thảo luận xem việc gỡ bỏ giới hạn địa lý có thể lợi dụng lỗ hổng để hoàn thành nhiệm vụ công lược hay không, kết luận là không thể, sau đó lại thở dài thất vọng. Ta nghi ngờ hỏi, vậy, tất cả những kẻ công lược đều muốn nhanh chóng hoàn thành nhiệm vụ để rời đi sao? Quý phi nương nương vừa uống trà vừa mỉm cười, bà ấy là người bản địa, đối với những kẻ công lược cũng chỉ là xem náo nhiệt. Chưa chắc, chẳng phải phu nhân của thừa tướng vì tham luyến cuộc sống tốt đẹp ở đây, nên luôn lười biếng, không chịu rời đi sao? Công chúa Giang Nguyệt gật đầu, ý có điều muốn chỉ, những người như vậy không ít đâu, chẳng phải thái tử phi cũng vậy sao? Sở Toàn Ninh cười khẩy một tiếng, lười biếng nói gì vậy, ta rất cố gắng để thái tử quên đi Bạch Nguyệt Quang của chàng, để chàng yêu ta, nhưng thái tử quá si tình, ta mãi không thể hoàn thành nhiệm vụ. Hiểu rồi, vậy nên ở lại thế giới này không nhất định là do nhiệm vụ công lực quá khó, mà cũng có thể là do lười biếng. Xem ra,
Những kẻ công lực ở Tử Vũ Quốc có thể quấy phá như vậy quả nhiên là do hệ thống phán định có vấn đề, bọn họ đã tìm được kẽ hở, bắt đầu đối đầu với hệ thống sao? Ta khẽ nhếch môi, lặng lẽ nhấp một ngụm trà. À, có nên nói cho bọn họ biết, ta chính là giám sát viên mới do hệ thống phái đến không nhỉ? Những kẻ công lực lười biếng sẽ bị ta xóa sổ trong thế giới này đấy. Ta và Sở Tùy An không ở lại hoàng cung, hoàng đế ban cho chúng ta một hành cung nhỏ trong kinh thành để ở tạm. Tên là Lãm Tinh Uyển, nằm ngay cạnh Thiên Tinh Các, nơi ở của quốc sư, là nơi lý tưởng để vương công quý tộc ngắm sao. Ngoài những người hầu của hầu phủ đi theo, người hầu ở Lãm Tinh Uyển cũng rất hiểu chuyện, cung kính tiếp đãi chúng ta. Đóng cửa phòng lại, ta hỏi Sở Tùy An hôm nay đã nói chuyện gì. Sở Tùy An cau mày, bệ hạ nói quốc khố eo hẹp, không thể nuôi hầu phủ không công nữa, sau này chúng ta phải bắt đầu nộp thuế, tự lực cánh sinh. Hả, chẳng phải vương công quý tộc đều được triều đình nuôi dưỡng sao? Mục đích là để bọn họ càng ngày càng vô dụng, không làm loạn tạo phản, cũng không tham gia tranh đấu triều chính. Năm đó ban hôn cho chúng ta, chẳng phải cũng là vì sợ mấy vị hoàng tử cưới ta, ông nội sẽ phải trở thành chỗ dựa cho một vị hoàng tử nào đó sao? Dù sao thì hầu gia cũng không có tư cách kế vị, ta gả cho chàng, mấy vị hoàng tử liền dập tắt ý định kết thông gia với nhà lão tướng quân. Bệ hạ còn có thể nhân cơ hội này khống chế ông nội ta không đứng nhầm phe, chiêu này quả là cao minh. Sở Tùy An mếu máo, sắp khóc đến nơi, hu, ta biết ngay là chiêu gả cho ta không phải là thật lòng, ngoài vinh hoa phú quý, ta chẳng thể cho nàng được gì hu. Ta đầy đầu hắc tuyến, không thể không lên tiếng an ủi, tiểu hầu gia, đối với ta mà nói, cơm no áo ấm, tiền bạc đủ tiêu, chàng cũng không ra ngoài trăng hoa, vậy là đủ rồi. Sở Tùy An nức nở, thật sao? Ta gật đầu. Sở Tùy An chớp mắt, bỗng nhiên e thẹn, thật ra, nàng có thể đòi hỏi nhiều hơn một chút. Ví dụ như, Sở Tùy An hai tay ôm lấy khuôn mặt tròn trịa của mình, cười lộ ra lúm đồng tiền. Ví dụ như, cố gắng giành lấy tình yêu trung thủy của ta. Nói sao nhỉ, kết hôn 3 năm, ta vẫn không hiểu được mạch não của tiểu hầu gia. Tại sao chàng lại cảm thấy trước đây chúng ta không phải là tình yêu? Với võ công của ta có thể để một người mà ta không hề ưa thích ngủ chung giường với mình sao? Tất nhiên là ta thích chàng rồi. Tuy chàng nhát gan, trẻ con, hay mè nheo, lại không cầu tiến. Nhưng chàng cũng rất đáng yêu, lương thiện, lạc quan, lại không bao giờ nổi giận. Chẳng lẽ, chàng vẫn chưa yêu ta? Vậy nên mới muốn ta cố gắng giành lấy tình yêu của chàng. Ta bỗng nhiên sững sờ. Chàng, không thích ta. Ta im lặng một lúc, bỗng nhiên véo tai chàng, tức giận nói, Sở Tùy An, chàng dám không thích ta. Đau. Sở Tùy An nước mắt lưng tròng, phu nhân, nàng đang nói gì vậy, ta rất thích nàng mà. Vậy sao chàng lại bảo ta đi giành lấy cái thứ tình yêu vớ vẩn đó? Sở Tùy An ôm chầm lấy ta, khóc nức nở, ta nói là tình yêu trung thủy, tuy bây giờ ta rất yêu nàng, nhưng ta cũng rất dễ rung động trước người khác. Chẳng lẽ nàng không muốn ta yêu nàng nhiều hơn một chút sao? Ta buông tay ra, trầm ngâm, chàng nói đúng. Hôm nay trò chuyện với các vị phu nhân, tỉ muội ai cũng nói, yêu một người là một kiếp nạn sinh tử, không có đường lui, thua cuộc sẽ chết rất thảm. So với tình yêu, dường như quyền lực nắm trong tay mới có trọng lượng hơn. Sở Tùy An, không phải, sao lại nói sang chuyện này? Ta nắm chặt hai tay Sở Tùy An, tiểu hầu gia, chàng xem tình hình kinh thành hỗn loạn như vậy. Thái hậu, hoàng đế, hoàng hậu, thái tử phi, các vị hoàng tử phi đều là kẻ công lược, căn bản không phải là người bản địa của Tử Vũ Quốc, nhưng lại nắm giữ quyền lực tối cao. Chúng ta nhân cơ hội này tạo phản, giành lại Giang Sơn cho bách tính Tử Vũ Quốc, cũng không phải là không thể, phải không? Sở Tùy An im lặng một lúc lâu, nói, thật ra phu nhân chỉ là không muốn nộp thuế thôi phải không? Chẳng lẽ không phải sao? Bình Ninh hầu là vạn hộ hầu, chưa kể đến những vàng bạc châu báu, đất đai, nô lệ được ban thưởng, vốn dĩ không cần nộp thuế, thực ấp vạn hộ có thể đảm bảo con cháu đời sau không lo cơm ăn áo mặc. Giờ đây hầu phủ phải nộp thuế, nộp như thế nào, nộp bao nhiêu, nộp thuế có nghĩa là gì? Có nghĩa là tài sản của hầu phủ không thể giấu giếm trước mặt hoàng đế. Tên ngốc nào lại đi nói cho Cửu Ngũ Chí Tôn, ngươi có thể tịch thu toàn bộ tài sản của ngươi trong nháy mắt, biết mình có bao nhiêu tài sản chứ? Tuy ta là giám sát viên được hệ thống tạm thời tuyển dụng, nhưng ta cũng là người Tử Vũ Quốc chính hiệu. Tại sao lại để cho người ngoài chiếm đoạt tài sản? Ta trằn trọc mãi không ngủ được. Hoàng đế năm đó không hề lười biếng, thật sự đã tận tâm tận lực giúp đỡ hoàng huynh đăng cơ. Là hoàng huynh của người không theo lẽ thường, đột nhiên nhường ngôi, nên ta không thể lợi dụng quyền hạn mà hệ thống ban cho để xóa sổ người. Nhưng sau khi trò chuyện với một đám quý nữ ban ngày, ta rõ ràng cảm thấy có gì đó không đúng. Những kẻ công lực ở kinh thành hiện tại thế lực rất lớn, nhưng lại không hề bị hạn chế, ngay cả người bản địa cũng không cảm thấy kỳ lạ, thậm chí không hề có chút sợ hãi nào. Thái hậu và hoàng đế có phải đang cố ý tạo cơ hội cho đồng hương của mình
để bọn họ khống chế dư luận của cả Tử Vũ quốc hay không? Nếu không phải hệ thống phát hiện module phán định của mình có vấn đề, không thể kịp thời trừng phạt những kẻ công lược, nên mới phải phái ta đến giám sát, kích hoạt hệ thống xóa sổ dự phòng, e rằng đám người này sẽ phá hoại nghiêm trọng hệ sinh thái nhân văn của Tử Vũ quốc, biến hành vi công lược thành trò giải trí, từ đó chèn ép module điều khiển của hệ thống, biến Tử Vũ quốc thành quê hương thứ hai của bọn họ. Ta vẫn còn nhớ lần đầu tiên hệ thống nói chuyện trong đầu ta, lúc đó ta đang cùng tiểu hầu ra về phủ trấn quốc tướng quân thăm ông nội. Ông nội đã nhiều lần xin cáo lão hồi hương, nhưng đều bị hoàng đế bác bỏ, nên ông nội vẫn sống ở phủ trấn quốc tướng quân. Tử Vũ quốc thật ra không có nhiều chiến sự, trước đây dựa dẫm vào quốc gia lớn để sinh tồn, giờ đây lấy thương mại làm chủ, thực lực quân đội trong nước chỉ đủ để tự vệ. Ông nội có thể làm trấn quốc tướng quân là vì khi còn trẻ, trong thời kỳ chiến tranh loạn lạc ở quốc gia lớn, ông đã dẫn dắt quân Ninh ra bảo vệ Tử Vũ quốc không bị chiến tranh thiêu rụi, đồng thời liên kết với mấy quốc gia nhỏ xung quanh, thành lập liên quân, không bị phản bội, lập được công lao to lớn cho sự phát triển hòa bình của Tử Vũ quốc trong mấy chục năm qua. Lần thăm ông nội đó, sức khỏe của ông đã yếu đi nhiều, cha mẹ ta đã qua đời từ lâu. Mấy người chú bác thì hoặc là tử trận, hoặc là tàn phế, chỉ có Ngũ thúc, người từng rất nổi loạn, còn hoạt động trên triều đình, nhưng lại là một văn quan, khó có thể tiếp quản quân Ninh gia. Chiêu Chiêu à, tuy con là nữ nhi, nhưng con là người có tài năng quân sự nhất trong số con cháu nhà họ Ninh, chỉ tiếc là, chỉ tiếc là năm đó bệ hạ vì muốn kiềm chế mấy vị hoàng tử, nhất định phải ban hôn cho con và tiểu hầu gia. Ông nội vuốt ve đầu ta, mặt mày lo lắng, giờ con đã là tiểu hầu gia phu nhân, không thể quản lý quân Ninh gia, Nếu ông nội chết đi, ai có thể bảo vệ nhà họ Ninh đây? Nếu có thể làm lại, ông nội nhất định sẽ không để con cháu nhà họ Ninh đi theo con đường quân ngũ đầy nguy hiểm này. Ta kể chuyện này cho Sở Tùy An nghe, chàng vụng về vỗ vỗ lưng ta, Chiêu Chiêu yên tâm, ta sẽ cố gắng bảo vệ nhà họ Ninh. Ta cười khẩy, chàng chỉ là một tiểu hầu gia an phận hưởng thụ vinh hoa phú quý, không có chút quyền lực nào, có thể bảo vệ bản thân đã là tốt lắm rồi, chuyện của nhà họ Ninh, chàng đừng nhúng tay vào. Chào mừng bạn đến với thế giới giải trí đầy cuốn hút của A Đậu. Tại đây, các câu chuyện đều được sáng tạo độc quyền và tuân thủ nguyên tắc cộng đồng. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và ủng hộ. Đừng quên bấm thích và đăng ký để không bỏ lỡ những tập tiếp theo nhé các bạn.